Sài Gòn, biểu tượng của tự do, thủ đô của Việt Nam Cộng Hòa. Trước năm 1975, người ngoại quốc đã ưu ái đặt cho Sài Gòn mỹ danh Hòn Ngọc Viễn Đông. Sài Gòn là chủ đề lớn, là nguồn cảm hứng phong phú cho nhiều bài hát. Cố nhà văn Duyên Anh đã diễn tả lòng yêu mến Sài Gòn như sau. Sài Gòn, niềm nhớ nhung trên những vệt son môi, trong ánh mắt và trong hơi thở. Sài Gòn, niềm nhớ nhung trong hạnh phúc và trong đau khổ, ở tuổi non và ở tuổi già, ở xuân hồng sắp sang và thu biết đã qua, ở hôm nay ta sống và ngày mai ta chết, ở nghìn dặm kẻ chân mây mù mịt, ở tấc gan người cuối phố đầu phường, ở sớm công viên ngọn cỏ ngậm sương, ở chiều bùng binh đèn màu phố sắc. Từ một niềm nhớ không tên, Sài Gòn đã thành một nỗi đau có tên. Thì đúng như vậy, sau năm 1975, Sài Gòn đã tạo nên một niềm nhớ, tạo nên nguồn cảm hứng và có những niềm đau cho những bài hát mới được ra đời, như Sài Gòn Vĩnh Biệt của nhạc sĩ Nam Lộc, hay như bài Đêm Nhớ Trăng Sài Gòn của nhạc sĩ Phạm Đình Chương, thơ của Du Tử Lê, hay bài Khi Xa Sài Gòn của Lê Uyên Phương, Đêm Nhớ Về Sài Gòn của Trầm Tử Thiên, Mưa Sài Gòn Còn Buồn Không Em của Nguyệt Ánh, hay như tác phẩm Sài Gòn Niềm Nhớ Không Tên của nhạc sĩ Nguyễn Đình Toàn. Nói về ca khúc Sài Gòn Niềm Nhớ Không Tên, bài hát này với tên đúng là Nước Mắt Cho Sài Gòn, là bài hát nổi tiếng của nhạc sĩ Nguyễn Đình Toàn trong dòng nhạc lưu vong sáng tác sau thời điểm năm 1975. Ca khúc này đã được ca sĩ Jenny Mai thâu thanh lần đầu tiên vào năm 1978 vào dĩa nhựa cùng tên do Đoàn Văn Nghệ Quê Mẹ phát hành tại Paris cùng năm. Sài Gòn ơi, ta mất người như người đã mất tên, như dòng sông nước quấn quanh buồn, như người đi cách mặt xa lòng, ta nhủ thầm em có nhớ không. Sài Gòn ơi, đâu những ngày khi thành phố xôn xao, trong niềm vui tiếng hỏi câu chào, sáng đời tươi thắm vạn sắc màu, nay còn gì đâu. Ai ra đi nhớ hàng mẹ già, thu công viên hoa vàng tượng đá, ôi túi hồng mong ước phôi pha. Đâu những ngày mua mùa khoác áo đi, tay cầm tay nói nhỏ những gì, đâu quầy hoa quán nhạc đêm về, đâu rộn ràng giọng hát khánh ly. Sài Gòn ơi, thôi hết rồi những ngày hát bên nhau, như Phạm Duy với tình ca sâu, mắt lệ rơi không thua ban đầu. Ta mất người như người đã mất tên, mất từng con phố đổi tên đường, khi hẹn nhau ta lạc lối tiền, ôi tình buồn như đã sống thêm. Sài Gòn ơi, ta mất người như người đã mất tên, mất trường xưa mất tuổi thiên thần, hy vọng xa hay mong ước gần, nay còn gì. Nhưng nhạc phẩm này được biết đến rộng rãi là qua tiếng hát của Khánh Ly trong băng nhạc Người Di Tản Buồn phát hành vào năm 1979. Ca khúc này ngay lập tức đã gây chấn động người Việt hải ngoại, mang lại nỗi nhớ tha thiết về một thành phố đã chỉ còn trong ký ức, trong tâm tưởng. Nhà văn, nhạc sĩ Nguyễn Đình Toàn, tác giả của ca khúc Sài Gòn Niềm Nhớ Không Tên, tức Nước Mắt Cho Sài Gòn, chia sẻ về hoàn cảnh ra đời bài hát này như sau. Dạ, cái thời gian mà sau năm 75 đó bác, thì con thấy là có nhiều tác phẩm của bác được chuyển qua hải ngoại này. Thì bằng cách nào thưa bác? Cái đó thì một phần là do những cái lúc tôi ở trong tù cải tạo ấy. Dạ.
thì thường thường gặp mấy cái tay trẻ. Ừ. Là sinh viên lúc ấy là nó đi vườn viên nó bị bắt. À. Thì giờ nó nhốt tôi đấy. Dạ. Thì ở với nó thì mình nghĩ mình chắc không còn cơ hội ra nữa. Ừ. Thì tôi mới chỉ lên thập thập truyền trên khẩu. Chứ không có viết. Không, anh cháu không lấy cái gì mà biết. Đúng không, rồi. Dạ. Không lấy cháu cái gì mà biết. Dạ. Và để nó đi được thì mà càng đưa được anh đi ai đấy, đi chắc chẳng hạn đấy. Ừ. Chỉ cứu rồi lúc là ở bên này hết. Đúng rồi. Rồi. Ừ. Oh. Họ mang đi. Oh. Có nhiều bài nó lệch lạc là vì vậy. Đúng là như vậy. À, vậy là hôm nay biết thêm chi tiết là bác chỉ dạy gọi là truyền khẩu những người tù chung. Ừ. Họ ra được, họ vượt biên thì họ đem qua đây để phổ biến. Thì trong đó có một bài mà hôm nay con muốn hỏi là bài Nước Mắt Cho Sài Gòn. Thì đây cũng là một trong những bài mà được truyền khẩu đi. Dạ. Yeah. Thời đó người ta đặt là Sài Gòn Niềm Nhớ Không Tên. Thì đầu tiên là bác tập bài này cho ai rồi đem qua bên này bác? Bên này, cái bài này là do Hồ Trường An ông mang đi. Oh. Hồ Trường An là em ruột mà nhà văn Tri Vũ đấy. Dạ đúng. Ông đi. Dạ. Yeah. Ông ấy thì ông lại không biết nhạc, thành ra ông nhớ là đâu rồi ông sao ông hát ra rồi ghi đã ông mới chết đấy. Đúng rồi, đúng dạ. Mà lúc đó thì lại ghi là Sài Gòn Niềm Nhớ Không Tên chứ không phải là Nước Mắt Cho Sài Gòn. Mà cũng nhờ thêm mà tôi thoát được nhiều cảnh họ bắt họ nghe được. À. Thì mình đã bắt nhốt trong tù rồi. Dạ. Họ nghe được, họ kêu lên là hỏi. Thế nên mình và tôi nghe cái nhan đề của những bài hát thì không biết. Ừ. Tôi là người viết văn. Ừ. Nghe đấy. Thì không tôi biết. rất cẩn thận về chữ nghĩa. Ừ. Là Sài Gòn là Niềm Nhớ Không Tên, thế Sài Gòn ấy là Sài Gòn gì? À. Đấy là một cái tít nó hơi ngớ ngẩn. Có lẽ họ nghĩ rằng có lẽ đúng. Ừ, lắc thoát cái vụ đó. Chứ nếu mà để Nước Mắt Cho Sài Gòn thì chắc còn mệt hơn nữa. Đây cũng là nhạc phẩm có nhiều dị bản nhất và từng một thời gây tranh cãi với câu hát Đâu Rộn Ràng Giọng Hát Khánh Ly hay Đâu Rộn Ràng Giọng Hát Thái Thanh. Nữ danh ca Khánh Ly chia sẻ về điều này như sau. Thật ra đó. Dạ. Khi mà tôi nhận được cái bài hát từ bên Pháp, lúc đó là Jenny Mai hát. Dạ. Là chính là Rộn Ràng Giọng Hát Khánh Ly. Dạ. Nhưng mà tại tôi có một cái tật đó. Cái gì mà nói về mình đó, tôi hay cảm thấy ngượng, cảm thấy xấu hổ. Cho nên tự tôi đổi à. Là Thái Thanh. Sài Gòn ơi, đâu những ngày mưa mùa khoác áo đi, tay cầm tay nói nhỏ câu gì, đâu quầy hoa quán nhạc nghỉ. Cũng xuất phát từ cái sự mến mộ của tôi đối với cô Thái Thanh. Mọi người sau này hát bài đó. Ừ. Ai thích tôi thì hát Khánh Ly, mà ai không thích tôi thì hát Thái Thanh, kiểu vậy đó. Sao cũng được. Nhưng mà khi tôi gặp ông Nguyễn Đình Toàn. Dạ. Tôi hỏi thì ông cười. Ông nói là thì tại mày đi rồi thì mới là nhớ chứ. Chứ còn lúc đó là bà Thái Thanh đang ở Việt Nam thì làm sao mà nhớ. Đúng. Thấy không? Thì ông mới xác định là đó là Đâu Rộn Ràng Giọng Hát Khánh Ly. Dạ, bởi đúng. Vì tôi là người lúc đó đã đi rồi. Dạ đúng. Thì tôi chỉ biết nói thế thôi. Mà chắc là Jimmy, em có gặp ông Nguyễn Đình Toàn. Dạ đúng. Ông Nguyễn Đình Toàn có xác nhận như vậy. Dạ đúng như vậy. Đúng thì là khi tôi biết là tôi biết anh đi.
Khánh Ly. Dạ. Tại sao là viết Khánh Ly ạ? Vì lúc nó nhỏ tôi thân với nó lắm. Ừ. Dạ. Hình như có tập nhạc gì cho nhau phải không? Có. Dạ. Khánh Ly được cái là nó tận tình với cái âm nhạc của nó. Dạ. Nó có thể hát từ sáng đến tối rồi tập hát một hát được á. Dạ. Hát được. Dạ. Tại vì cái bài Nước mắt cho Sài Gòn này thì cái lời gốc đó là như là một bài thơ. Thì trong đây là tay cầm tay nói nhỏ câu gì, những quầy hoa quán nhạc đêm về còn rộn ràng giọng hát Khánh Ly. Dạ. Nó có vần của nó. Đúng. Chứ nếu tới là anh thì... Thế mà bây giờ họ nói chung họ hát nhiều câu lắm, nhiều thứ lắm. Anh ai nhớ sao hay bịa sao thì hát vậy. Dạ đúng, phải gọi là cái bài Nước mắt cho Sài Gòn này là một trong những ca khúc ở hải ngoại mà dị bản nhiều nhất, hát sai lời nhiều nhất. Đúng rồi. Dạ, bác có buồn khi mà người ta hát sai lời bài này không? Không. Khi mà tác phẩm nói chung với mình buông ra thì đâu còn, nó không gần như là nó không còn liên hệ gì với mình nữa. Dạ. Nó mất rồi. Yeah. Nó thành ra của chung rồi. Thành ra càng nhiều cái đó được chả sao. Yeah. Bởi vì đã, cái bản tính nó đã đi ra rồi. Ừ. Thành ra nếu mà người ta vỡ được, người ta sẽ biết là người ta sai. Đúng. Sài Gòn ơi, ta mất người như người đã mất tên, như dòng sông nước cuồn quanh buồn, như người đi cách mặt xa lòng. Ta hỏi thầm em có nhớ không? Sài Gòn ơi, đến những ngày ôi hè phố xôn xao, trong niềm vui tiếng hỏi câu chào, sáng đời tươi thắm vạn sắc màu, còn gì đâu. Cầm tay nói nhỏ những gì, những quầy hoa quán nhạc đêm về còn rộn ràng giọng hát Khánh Ly. Sài Gòn ơi, thôi hết rồi những ngày hát nhớ nhau, nhớ Phạm Duy với tình ca sâu, mắt lệ rơi khóc thua ban đầu, còn gì đâu. Thank you.
Sài Gòn ơi, ta mất người, nhưng người đã mất tên, mất từng con phố đổi tên đường, khi hẹn nhau đã lạc lối tìm. Ôi tình buồn như đã sống thêm. Sài Gòn ơi, ta mất người, nhưng người đã mất tên, mất trường xưa, mất tuổi thiên thần, hy vọng xa với mong ước gần đã lìa tan. Trăng ơi trăng, có còn trăng là sao ơi sao, sao mơ lệ nhớ. Sài Gòn ơi, ta mất người, tên như hàng cây lá đỏ trong tim, mắt trời trong cánh nhỏ chim hiền đã ngập sâu ngang môi lặng im. Sài Gòn ơi, ta mất người, nhưng người đã mất tên, mộ bia đã lạnh hướng nguyên, như trời sâu đã bỏ đất sâu, còn gì đâu.